Ok, đây là nhà của mình là anh da đen và mình không biết làm gì nữa đây, không biết mở tủ được không. Hôm nay mình sẽ làm một vụ cướp ngân hàng, đi cướp máy bay trong cổ quân sự. Đi chửi rồi. Ok, mình sẽ đi ra ngoài các bạn. Ra ngoài. Nhà này vô được không? Nếu xe no taxi cho tôi có gian taxi gì không? Ok. Cái này là cái gì đây? Quảng cáo luôn. Quảng cáo không có gì vui hết. Cái móc đít này. Giờ lên xe lùi chạy chết đụng rồi. Quẹo hướng này, quẹo hướng này, quẹo hướng này, quẹo hướng này, quẹo hướng này. Bấm nào rồi. Xe này đây. Xe này mới biết nè. Đi đến đồn cảnh sát rồi. Wow, xe cảnh sát này rồi. Nhớ lên cảnh sát xem nào. Xe cảnh sát ở đây. Không biết ổng ở đâu. Ây à. Tông nha nha. Bùm. Đi vô đánh boss ơi. Bừng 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 bừng. Chạy. Ok, mình sẽ đánh boss nha các bạn. Sao mày đi nhanh vậy?
Đậu đi nhanh vậy. Bằng chạy. Bằng chạy. Chạy được xa. Bằng nhảy. Bằng chạy. Bằng chạy. Bắn nó chừng nào mới chết rồi. Bằng chạy. Không biết đủ đạn không mới làm được chuyện. Trời ơi, nữa cây. Trâu quá, cứ trâu à. Chết mà, chơi không nổi. Ok, video đến đây là kết thúc nha các bạn. Các bạn hãy nhớ like và subscribe và đăng ký kênh của mình, ủng hộ mình để mình có thể làm những video khác hay hơn. Ok, mình đã phá hủy cũng gần hết thành phố này trong ngày chiếc xe nè. Mình muốn anh em có gì hãy đăng ký kênh của mình nha. Ok, mình hứa mình sẽ ba lên tới trên đây mà mình nhảy xuống luôn trong 3 giây các bạn. 1, 2, 3 đăng ký đây. Ba khi nào không thấy những tòa nhà này luôn. Nó thấy rồi đúng không? Lắp đáp rồi.